Giữa một vùng hoang mạc băng giá cằn cỗi nơi mái nhà của thế giới, có một thung lũng bí ẩn luôn rực rỡ sắc hoa tươi nở rộ trên đầu những người phụ nữ. Họ mang trong mình một vẻ đẹp dị biệt với đôi mắt màu xanh lục bảo và sống mũi cao vút, hoàn toàn lạc lõng giữa biển người mang dòng máu Á Đông bao quanh. Chào mừng bạn đến với huyền thoại sống về bộ tộc Brokpa, những người tự nhận mình là hậu duệ thuần chủng cuối cùng của đội quân vĩ đại Alexander Đại Đế. Trong video này, chúng ta cùng đi khám phá tìm hiểu bộ tộc người Brokpa ở vùng Ladakh, dãy Himalaya, Ấn Độ nhé. Hãy bấm đăng ký kênh và chia sẻ để cùng tiếp tục nào. Trái ngược với những thảo nguyên bạt ngàn hay rừng rậm nhiệt đới, quê hương của người Brokpa là một vùng đất vô cùng khắc nghiệt và biệt lập. Lãnh địa của họ nằm lọt thỏm trong thung lũng ASEAN, thuộc khu vực Ladakh của dãy Himalaya hùng vĩ, vắt ngang qua vùng viễn Bắc của lãnh thổ Ấn Độ. Dòng sông Indus cuồn cuộn chảy qua những hẻm núi sâu thẳm chính là mạch nguồn sự sống duy nhất nuôi dưỡng 4 ngôi làng Da, Hanu, Dachik và Gakon của họ. Sự cô lập về mặt địa lý này giống như một bức tường thành tự nhiên, vĩ đại, giam giữ thời gian và bảo vệ bộ tộc khỏi mọi sự dòm ngó của thế giới bên ngoài. Nếu bạn có cơ hội đặt chân đến đây, bạn sẽ bước vào một chiều không gian văn hóa hoàn toàn thanh khiết và không hề có sự pha tạp. Quần thể cư dân Brokpa vô cùng nhỏ bé và đang đứng trước nguy cơ thu hẹp, với tổng số lượng hiện nay chỉ vỏn vẹn khoảng 2 đến 4 ngàn người sinh sống. Họ là những bông hoa kỳ lạ nở rộ giữa sỏi đá, kiên cường bám trụ lại trên những vách núi dựng đứng có độ cao gần 3.000 mét so với mực nước biển. Câu chuyện về nguồn gốc của họ luôn là một trong những bài toán hấp dẫn và đầy tranh cãi nhất đối với các nhà nhân chủng học trên toàn thế giới. Truyền thuyết dân gian truyền miệng kể lại rằng hơn 2.000 năm trước, một nhóm binh lính của Alexander Đại Đế đã đi lạc và quyết định định cư lại thung lũng hẻo lánh này. Dù lịch sử có trôi qua bao nhiêu thế kỷ, vẻ ngoài của người Brokpa dường như vẫn giữ nguyên vẹn những nét đặc trưng của vùng Caucasus hay châu Âu cổ đại. Làn da trắng sáng, vóc dáng cao lớn và những lọn tóc sáng màu của họ tạo nên một sự tương phản ngoạn mục với các tộc người gốc Tây Tạng sinh sống ở các thung lũng lân cận. Điểm nhấn thị giác làm nên linh hồn của người Brokpa chính là chiếc mũ đội đầu truyền thống vô cùng rực rỡ mang tên Tepi. Đó không chỉ đơn thuần là một món phụ kiện trang sức mà là một đài hoa di động mang theo những ý nghĩa tâm linh và biểu tượng của sự phồn thực vĩnh cửu. Chiếc mũ Tepi được trang trí bằng hàng tá những bông hoa montu tho màu cam rực rỡ, một loại hoa đặc hữu không bao giờ héo tàn mọc trên các vách đá cằn cỗi. Người Brokpa tin tưởng mãnh liệt rằng những bông hoa màu cam rực rỡ này có sức mạnh xua đuổi tà ma và mang lại sự bảo vệ tuyệt đối cho linh hồn người đội chúng. Cùng với hoa tươi, mũ Tepi còn được đính kết thủ công bằng những chuỗi ngọc lam, tiền xu bạc cổ đại và những chiếc kim bạc lấp lánh phản chiếu ánh mặt trời rực rỡ.
Phụ nữ Europa khoác lên mình những chiếc áo choàng bằng lông cừu dày dặn để chống chọi lại cái lạnh cắt da cắt thịt của mùa đông Himalaya buốt giá. Những lớp áo lông cừu này được dệt tay bằng kỹ thuật cổ xưa, giữ lại toàn bộ lượng mỡ tự nhiên của cừu để tăng cường khả năng chống thấm nước và cản gió độc. Điều thú vị là đàn ông Europa cũng đội những chiếc mũ hoa tepi, thể hiện một quan niệm về cái đẹp thuần khiết, vượt ra khỏi những giới hạn định kiến giới tính thông thường. Nền nông nghiệp của họ là một kỳ tích vĩ đại của sự kiên nhẫn, khi họ phải đục đẽo từng bậc thang trên đá núi cứng cáp để tạo ra những thửa ruộng canh tác nhỏ bé. Nguồn nước tưới tiêu phụ thuộc hoàn toàn vào lượng băng tuyết tan chảy từ các đỉnh núi cao, được dẫn dắt qua một hệ thống kênh rạch bằng đá vô cùng phức tạp và mạo hiểm. Chế độ ăn uống của người Europa mang những điều cấm kỵ vô cùng kỳ lạ, phản ánh một hệ tư tưởng tôn trọng sự thanh khiết tuyệt đối của cả thể xác lẫn tâm hồn. Dù có chăn nuôi gia súc, nhưng trong suốt hàng ngàn năm, họ tuyệt đối không tiêu thụ thịt bò hay uống sữa bò vì coi loài vật này không đủ tiêu chuẩn thanh sạch. Nguồn lương thực chủ yếu nuôi sống toàn bộ tộc là lúa mạch nướng, hạt dẻ, chả muối bơ và đặc biệt là những trái mơ ngọt lịm được trồng dọc theo hai bờ sông Indus. Quả mơ đối với người Europa quý giá hệt như vàng ròng. Chúng được phơi khô cẩn thận để làm lương thực dự trữ cho những tháng mùa đông dài đằng đẵng bị tuyết phong tỏa. Dầu ép từ hạt mơ không chỉ dùng để thắp sáng những đêm đông giá rét, mà còn là loại mỹ phẩm tự nhiên tuyệt hảo giúp làn da của họ luôn căng bóng trước gió núi hoang tàn. Khi tìm hiểu về cấu trúc xã hội của người Europa, bạn sẽ lập tức chạm mặt với những lề thói giao tiếp và quy luật hôn nhân hoàn toàn khác biệt với phần còn lại của thế giới. Để bảo vệ huyết thống tự xưng là người Aryan thuần chủng, bộ tộc thực thi một chế độ hôn nhân nội tộc vô cùng khắt khe và tuyệt đối không bao giờ có ngoại lệ. Người Europa không được phép kết hôn với người ngoài bộ tộc. Việc kết hôn dị tộc được xem là một sự phản bội nghiêm trọng lại di sản thiêng liêng của tổ tiên truyền lại. Trái ngược với sự nghiêm ngặt đó, trước khi lập gia đình, những chàng trai và cô gái Europa được trao cho một quyền tự do yêu đương đáng kinh ngạc trong một xã hội biệt lập. Họ thể hiện tình cảm của mình một cách công khai và đầy mãnh liệt qua những ánh mắt đắm đuối và những bài tình ca ngân vang lay động cả giữa các hẻm núi sâu. Một trong những tục lệ từng tồn tại lâu đời và gây ngạc nhiên nhất của họ trong quá khứ chính là chế độ đa phu huynh đệ, một chiến lược sinh tồn mang đầy tính lý trí. Trong cấu trúc gia đình này, nhiều anh em trai ruột thịt sẽ chung sống hòa thuận dưới một mái nhà và cùng nhau chia sẻ duy nhất một người vợ hợp pháp. Quy tắc hôn nhân kỳ lạ này sinh ra không phải từ sự suy đồi đạo đức mà là cách duy nhất để ngăn chặn việc chia nhỏ những thửa ruộng bậc thang vốn đã vô cùng hiếm hoi. Việc giữ nguyên vẹn mảnh đất hương hỏa giúp cả đại gia đình tập trung được sức lao động, đảm bảo có đủ lương thực để vượt qua sự khắc nghiệt tàn nhẫn của thiên nhiên Himalaya.
Đám cưới của người Drogba không chỉ là việc của hai cá nhân, mà là một chuỗi những nghi lễ linh đình kéo dài nhiều ngày, nơi âm nhạc, rượu mạch và điệu nhảy hòa quyện vào nhau. Âm nhạc đóng vai trò như một sợi dây vô hình gắn kết các thế hệ. Những giai điệu cổ xưa được cất lên để ca ngợi mùa màng bội thu, tình yêu đôi lứa và sự vĩ đại của núi non. Khác với nhiều tộc người gốc Tây Tạng xung quanh theo Phật giáo, hệ thống tín ngưỡng ban đầu của người Drogba mang đậm dấu ấn sâu sắc của thuyết vạn vật hữu linh nguyên thủy. Họ tin tưởng tuyệt đối rằng vạn vật trong thung lũng, từ cành cây, ngọn cỏ đến những dòng suối dốc rách đều được cai quản bởi những linh hồn vô hình có tên gọi là La. Việc giữ gìn sự trong sạch không chỉ nằm ở việc tẩy rửa thể xác, mà còn thể hiện ở sự tôn kính tuyệt đối đối với các thực thể tự nhiên đang ngày đêm bao bọc lấy sự sống của họ. Cứ 3 năm một lần, toàn bộ thung lũng Arian lại bừng tỉnh trong lễ hội Bona vĩ đại, một dịp lễ tạ ơn vô cùng thiêng liêng để tri ân các vị thần đã ban phát sự sống trường tồn. Lễ hội Bona là bức tranh chân thực và tráng lệ nhất về một xã hội nguyên thủy không hề bị trói buộc bởi những rào cản đạo đức khắt khe của các nền văn minh hiện đại. Đây là thời khắc huy hoàng mà nam thanh nữ tú trong các bản làng được tự do khiêu vũ cùng nhau dưới bầu trời đêm đầy sao và say sưa trong men nồng của rượu mơ ủ kỹ. Những điệu nhảy xoay tròn không ngừng nghỉ của họ mô phỏng sự luân chuyển bất tận của các vì sao và nhịp đập vĩnh cửu của trái đất đang cuộn trào dưới lớp băng tuyết. Trẻ em Drogba lớn lên trong tình yêu thương bao bọc của cả cộng đồng. Chúng được dạy cách trân trọng từng giọt nước và từng hạt lúa mạch ngay từ khi mới lẫm chẫm biết đi. Sự giáo dục của bộ tộc không hề đến từ những trang sách vở khô khan, mà được truyền tải mộc mạc qua những câu chuyện kể bên bếp lửa rực hồng trong những đêm đông buốt giá. Những truyền thuyết đó âm thầm nhắc nhở thế hệ trẻ về cội nguồn kiêu hãnh của mình, về sức mạnh vô song của những chiến binh cổ đại đã chinh phục cả vùng núi đá dốc ngược. Khái niệm về bệnh tật của họ cũng gắn liền chặt chẽ với yếu tố tâm linh. Họ tin rằng ốm đau là hệ quả trực tiếp của việc vô tình làm phật ý các vị thần cai quản tự nhiên. Những người chữa bệnh truyền thống trong làng sẽ sử dụng các loại thảo mộc núi cao quý hiếm kết hợp với các nghi lễ thanh tẩy để khôi phục lại sự cân bằng hoàn hảo cho người bệnh. Ngôn ngữ của họ là tiếng Broksat, một nhánh ngôn ngữ cổ của ngữ hệ Ấn Iran, mang những thanh âm trầm bổng cực kỳ phức tạp và hoàn toàn không có hệ thống chữ viết ghi hình. Mọi tri thức sinh tồn và lịch sử huyết thống đều được bảo tồn nguyên vẹn trong ký ức tập thể, tạo nên một thư viện sống vô giá ngay trong tâm trí của mỗi một con người Brok. Phụ nữ Drogba sở hữu một quyền lực ngầm vô cùng mạnh mẽ trong gia đình. Họ trực tiếp kiểm soát nguồn lương thực và đưa ra những quyết định sống còn trong các công việc nội bộ. Sự phân công lao động trong bản làng diễn ra cực kỳ nhịp nhàng. Đàn ông đảm nhận những công việc nặng nhọc ngoài rìa, trong khi phụ nữ tỉ mỉ chăm sóc cánh đồng và nuôi dạy con cái. Dù cuộc sống vật chất vô cùng thiếu thốn và gian truân, nhưng những nụ cười tươi tắn, lạc quan hiếm khi vắng bóng trên gương mặt bừng sáng của những người dân thung lũng Arian.
Họ sống một cuộc đời thanh thản, không bao giờ bị cuốn vào vòng xoáy của lòng tham lam tài sản hay sự ganh đua, địa vị vốn luôn hiện hữu, mãnh liệt trong xã hội loài người. Từng bông hoa xinh đẹp cài trên mái tóc là một lời tuyên ngôn đầy kiêu hãnh của họ về sự tồn tại rực rỡ và lãng mạn bất chấp thời tiết tàn nhẫn của núi rừng hoang vu. Những ngôi nhà bằng đá và gạch bùn của người Drogba được xây dựng san sát dính liền vào nhau, tận dụng tối đa hơi ấm của cộng đồng để cùng xua tan đi cái lạnh giá thấu xương. Cấu trúc không gian làng, bản khép kín này đã rèn giũa một tinh thần đoàn kết không thể phá vỡ, nơi một cá nhân yếu ớt không thể nào tồn tại nếu tách rời khỏi bàn tay của tập thể. Họ không sử dụng tiền bạc để trao đổi những nhu yếu phẩm trong nội bộ cộng đồng, mà hoàn toàn dựa vào hệ thống đổi trác truyền thống, mang tính tương trợ và đùm bọc lẫn nhau. Mọi mâu thuẫn hay tranh chấp nhỏ lẻ nảy sinh trong cuộc sống đều được giải quyết êm thấm thông qua sự phân xử công bằng và minh triết của các hội đồng già làng đáng kính. Ánh sáng tráng lệ của thời gian dường như đã lãng quên thung lũng này, để lại một ốc đảo văn hóa hùng vĩ không hề bị ăn mòn hay vấy bẩn bởi bất kỳ thế lực đồng hóa nào. Lễ tang của người Drogba cũng là một nghi thức mang đậm tính suy tưởng triết học. Họ đưa tiễn linh hồn người khuất bóng bằng sự tĩnh lặng tuyệt đối và lòng tôn kính sâu sắc. Họ mang một niềm tin mãnh liệt rằng cái chết chỉ là một sự trở về bình yên với dòng sông băng giá, nơi khởi nguồn trong trẻo của mọi sự sống trên dãy Himalaya hùng vĩ. Hình ảnh những người phụ nữ Drogba kiên nhẫn, mang vác những gùi mơ khô trên lưng, đi dọc theo triền núi dốc là biểu tượng vĩnh cửu của sức chịu đựng bền bỉ, không biết mệt mỏi. Giữa một kỷ nguyên hiện đại mà ranh giới các nền văn hóa đang dần bị xóa nhòa, người Drogba kiên định đứng vững như một pháo đài cuối cùng của một di sản cổ xưa vô giá. Việc nỗ lực giữ gìn độ thuần khiết của dòng máu không phải là một sự bảo thủ cực đoan, mà chính là khát vọng sinh tồn mãnh liệt nhất để bản sắc không bị hòa tan vào dòng cát bụi hư vô. Ánh mắt xanh biếc tĩnh lặng của họ luôn hướng về những đỉnh núi tuyết trắng vĩnh cửu, như đang âm thầm đối thoại với những linh hồn tiền bối vĩ đại đã ngã xuống bảo vệ vùng đất này. Cuộc đời của người Drogba là một cuốn phim tài liệu rực rỡ và chân thực nhất về khả năng thích ứng kỳ diệu của con người trước những ranh giới tận cùng khắc nghiệt của giới tự nhiên. Mỗi một ngày thức dậy đón ánh bình minh, họ lại tiếp tục thêu dệt nên những truyền thuyết sống động của riêng dân tộc mình bằng những nhịp lao động hăng say và đầy tự hào. Sức sống của họ luôn mạnh mẽ, kiên cường và rực rỡ hệt như những bông hoa mòn thu thò kiêu hãnh, bất chấp giá lạnh mà bung nở trên những khối đá sỏi khô cằn nhất. Thung lũng Arian sẽ mãi mãi là một thánh địa tâm linh bí mật, nơi trân trọng gìn giữ những mảnh vỡ đẹp đẽ và tinh túy nhất của một thời đại anh hùng ca đã lùi sâu vào dĩ vãng. Và chừng nào dòng sông Indu vẫn còn miệt mài cuộn sóng chảy qua dãy Himalaya, câu chuyện huyền thoại về những người mang đài hoa trên đầu sẽ vẫn còn ngân vang mãi muôn đời.